tưởng ông sở hữu visa của Na Uy, ai ngờ ông đi qua cửa Pháp, cũng như không. Xin đâu xin kể người ta trong khối là rồi. Nhưng mà mình phải có cái visa của Na Uy, nó đặt vô mặt mình sướng. Sướng thì cũng đi, thì cũng đi được có 26 nước vậy thôi. Không, mà visa Na Uy nó ấy hơn. Không có ấy gì hết. Hãnh diện hơn. Không có ấy gì hết. Cũng giống như visa Hy Lạp thôi, visa Hy Lạp là Pháp thôi. Visa Hy Lạp là hãnh diện nhất. Silvia, dăm 2 euro să-ți iau pe... Silvia, dăm Silvia! 3 euro, da? Cháu vâng, cây thuốc. Em đưa cho bên Duyên. Dạ, nói cho em một tiếng để chiến. Am 50 de aia. Chúng ta đi về bằng tàu đúng không ạ? Ngày kia thì chúng ta sẽ đi ra bằng máy bay, nhưng mà ngày mùng 3 chúng ta quay lại đó, thì chúng ta cũng sẽ đi về từ Santorini về lại cái cảng Piria bằng một cái tàu. Yeah. So, I said you that we talk a little bit about the climate. In Greece, you all believe that it's not too cold or in the winter. Vad har du tänkt nu? They do their ones and twos. They're usually bigger than they normal. I don't know where a 6 in normal size, but yeah, because like I bought tops for I have a thing. We make Chris, I see. Oh, you want me to?
No sitten kallaa. 사진 좀 찍어놓지. Ja, aber sie saß ja. Som hun også har natt i samfunn, en dat niet Kom je vlokken met dat in? Hoe groot was die mevrouw? Oké, wat? Hoe moet dat ook gaan? Maar zo, we doen haar gewoon nakomen. Ngày xưa xây mấy chục năm như thế này, bây giờ chỉ mấy trăm năm không được. Lên trên chụp này.